Mua vé nè. Rất là đông người. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the night inning. There ain't no point. Giờ chúng tôi đã vào nhà đông như kiến luôn. Đây là trên đường đi xuống thuyền. Đẹp luôn. Quay anh quay cho. Quay lại được đâu, mình đi hơi thôi đúng không? Hôm nay mình quay. For a minute, I don't stay. I just visit, have no shame. I admit it. Looking right at me to see if I succeed, to see if I believe. They're looking up to me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. Yeah. Chuẩn bị lên sắp lên rồi. Lên. Đeo được vé được qua được cười đây nhé.